Hai chào anh em vào xỉu nữa. Thật là một cảm xúc vui buồn lẫn lộn khi quay trở lại các bạn trong Farmer server số 71. Này đổi tên, này của lão chủ nhân đầu tiên là lão giáo sư ấy. Sau đó thì chuyển qua tay rất nhiều người và đến tay bạn này. Ở một clip trước mình đã review một cực kỳ hay với quân bài vơ sặc trạng thái đục môn. Đây là quân bài có khả năng khắc chế ghê gớm hầu hết các võ sĩ bên đội hình của tất cả đối phương. Trong đó nổi trội nhất đó là khắc chế khả năng hồi phục của Hotaru. Việc khắc chế Hotaru khiến cho đối phương không thể hồi phục được. Đấy, ngày trước thì này còn có sử dụng thêm con Rio Thiên Cẩu, thì các bạn biết là phản đòn nó kết hợp với chống hồi máu với đối phương, thì đối phương các bạn thì có thể hiểu là nó sẽ nhanh để đánh bại như thế nào. Thì bây giờ sẽ thay thế, mình nhìn không nhầm là được bổ sung con nhà siêu thổ. Với nhà siêu thổ trong team thì gần như mình đang nhận thấy rằng là chắc chân trong cuộc top 2 không ai đấm được luôn. Đấy, lạp gói những biết pack để nâng S Max này. Chúng ta có lục môn IA, lục môn thì nói chung là full lục môn các bạn ạ, cả 6 vị trí. Đâu mình xin lỗi, như vậy chỉ còn mỗi Conit là chưa lục môn, nhưng vẫn đang chắc chân top 2. Mình check ở trong đấu trường thì chỉ trong chiến báo thì có thua mỗi một người, đó là lão Entham thôi, với lực chiến nhỉnh hơn hẳn. Còn đâu thì các người chơi khác, một phần là lực chiến không bằng, hai là lực chiến có hơn nhưng không thể đánh bại được. Vị trí vơ sặc là một vị trí hay, phải nói là vị trí hay, chít hỏa không thể nào xuyên phá được. Đây các bạn. Đấy, còn đâu là endgame là ông nào, endgame là ông này. Ok. Đấy, có Eli nhưng vẫn không sợ, Eli với Angel vẫn chưa làm gì được đấy các bạn này. Đấy, nhưng mà qua qua ngày mai, qua 5 giờ chiều ngày mai, 4 giờ chiều ngày mai thì chưa chắc nhé, vì nó cập nhật tứ môn cho Eli và lục môn của Angel. Ê, rồi chung nữa chúng ta sẽ đánh nhau. Giờ thì lướt nốt qua các cái đồ mà đi kèm theo các võ sĩ. Thứ nhất là bộ hồn lực 5. Đây chắc chắn là một trong những bộ hồn lực 5 tốt nhất server rồi. 4 sao và 5 sao ngập trời luôn, trong đó có cả bộ sói cừu. Lúc nãy ban môn thì mình check rồi, mỗi con ít là chưa lục môn, nên các bạn thấy rằng có những con này không nhất thiết phải là người lục môn. Những con cần lên lục môn bao gồm là con này các bạn này. Đấy, con Saiki này, con vơ sặc này. Đấy, thật ra vơ sặc cũng chưa chắc cần lắm đâu nhá. Đấy, nhưng mà các bạn nhìn thấy là ban môn võ sĩ chưa hẳn là best, nhưng mà thứ hạng đấu trường vẫn đang phải nói là rất tốt đúng không các bạn. Đấy, top 2 là quá là ổn rồi. Bộ rune, rune thì mình biết là cái full rune từ lâu lắm rồi, từ ngày xưa rồi cơ. Giờ là chạy tinh tú cũng như là kỹ thuật nest các thứ khác. Ok rồi, có 3 vị trí tinh tú phải gọi là mắc ping. Rồi đây là kỹ thuật nest. Thật ra các bạn nhìn chỉ số lực chiến, ai mà nhanh nhanh tay nhìn chiếu lực chiến là biết. Này mình nhớ top 3 hay top 4 còn lực chiến, top 4 đấy các bạn này. Đấy thì các bạn hiểu cho mình vắn tắt là đồ nó rất là ngon. Đấy thì mới có chỉ số lực chiến cao ấy, như vậy không thể nào mà đồ yếu mà chỉ số lực chiến lại cao đâu. Ok rồi, chúng ta ngó xem túi đồ còn cái gì không nhá. Chủ yếu mảnh vạn năng thôi. 531 mảnh vạn năng. Dưới này nữa thì có một ít đồ, bao gồm là cái gì này, hay là viện trợ Eli à? Mà đâu nhỉ, túi kim cương, mới có một ít túi kim cương ở dưới này các bạn. Đây các bạn nhé. Nhìn chung thì kim cương sau khi full mèo xong bạn ấy chơi cũng chỉ đủ full mèo thôi. Thật ra các đồ khác gần như là mắc hết rồi mà. Hồn lực 5 ngon rồi nên là kim, nói chung hồn lực 5 ngon rồi, nhàn lắm các bạn. Chơi nó không phải tính mấy đâu, nhưng mình cứ phải căn ke giữa hồn lực, con biết cái này là cái khác. Rồi, đâu rồi? Đây chúng ta có Angel à? Đây chỉ là con Angel tư chất SR ấy, còn không phải là tư chất UR đây. Đây chưa có các bạn nhé. Thay vào đó thì bạn ý lấy được 90 mảnh Elizabeth thông qua top 30, có 1.000 điểm thôi. 1.000 điểm thì chưa đến 6k kim cương. Đấy, thì các bạn để ý rằng sẽ được 90 mảnh, kết hợp thêm vòng 2 lấy 60 mảnh nữa, đúng không? Chỉ 60 mảnh nữa thôi thì sẽ có một con Elizabeth vừa tăng lực uy, kích được duyên, dùng các thứ ngon lành. Đây là cách chơi mình cho rằng các bạn có thể tham khảo nhé, một phong cách chơi chuẩn mực đấy. Ok đó, chúng ta vào đấm nhau thôi. Mình sẽ đấm nhau với hai người chơi. Người chơi thứ nhất là lão endgame, với đội hình bao gồm cả Ellie lẫn Angel, hai vị trí võ sĩ mới nhất. Các võ sĩ mới ở siêu quốc tế thì không có điều gì gọi là đáng sợ cả. Nó chỉ khi biến thành hơi hơi cũ cũ một tí, nghĩa là qua thời gian mà được cập nhật lên đến tầng pháp môn cao nhất thì nó mới bắt đầu trở lên đáng sợ. Đó rõ ràng một cơ chế game hay đúng không các bạn?
Rồi, lợi thế của con semi lôi mà sao nó tung tuyệt kỹ mà nó khỏe ấy. Một hit bay màu luôn thằng Sekilemon. Sekilemon đã một thời là con tanker bất khả chiến bại. Rồi, với hồn lực sói cừu trên chân thì toàn bộ đồng minh bên phe ta rất khó bị sốc đam chết như là Gonit, chết như là thằng Sekilemon ở lượt vừa rồi các bạn ạ. Nó chỉ là sự cố thôi. Bên phe ta dùng viện trợ mình đánh giá là có sự vượt trội nhỉnh hơn so với đối phương. Viện trợ bên phe ta là Raph và Kulabang tư chất 15. Mình chưa có một video nào review về viện trợ tư chất 15 của Kulabang, nhưng bộ kỹ năng của nó thì đọc rồi. Đây sẽ là clip review luôn về viện trợ Kulabang. Mình nhìn không nhầm thì Kulabang chưa có full đẳng, nếu không thì nó đã có sự trói buộc đối phương rồi. Các võ sĩ ở trạng thái viện trợ thì kế thừa hầu hết các bộ kỹ năng ở trạng thái tứ môn và lục môn của, đặc biệt là lục môn của các võ sĩ khi ở vị trí chính trong đấu trường. Đây là đợt thứ hai. Thông thường những cái team Toei thì bắt đầu phải hết các lượt thì phải hết khiên meta các bạn ạ, sói cừu nó cũng hết sạch đi thì bắt đầu mới mạnh như được. Rồi, vừa rồi một pha sát thương không đáng sợ lắm của Angel về late game cơ. Các bạn để ý rằng đối phương không được hồi phục nhiều máu đâu, nên thành ra là Hotaru bên phe ta phản kích cái là họ rất là dễ chết. Rồi, đây là Elizabeth. Các bạn thấy Elizabeth rất mỏng manh đúng không? Với lượt 2 đã bung màu rồi, bay màu rồi. Về lực chiến bên phe ta là thua thiệt so với đối phương. Về tính nhanh ban môn của bên phe ta cũng theo mình đánh giá cũng không bằng ở đâu. Ông còn chưa lục môn, con võ sĩ đảo duy nhất là con Gonit. Thế mà vẫn thắng được nhỉ? Thật. Mình để ý nhé, không hiểu mấy ông này, ông ấy nâng đuôi sơ mi lôi của gì nó đam trâu cực. Bên mình thì đam chả thấy to mấy, yếu. Bên mấy ông ấy đam to. Họ không hồi máu mấy đâu. Thằng vơ sặc nó hút đấy, nó hút để 60% bữa. Rồi, đây là Angel gần chết rồi, mới là số 3 thôi. Tin tưởng là Angel thế nào sẽ có những cú highlight này, ngay cả khi chưa lục môn. Còn vơ sặc thì nó 3 mạng cả, chết một mạng chả giải quyết được vấn đề. Rồi, hàng trước bên phe ta các bạn nhìn nó đánh cho nát luôn, gớm thật. Họ có hai con đả, một con là Gonit, một con Angel. Còn Angel các bạn chưa coi thường, bắt đầu qua lượt 3 nó cắn cho thì nát bét đấy. Có điều phe ta thắng được thì mình thấy là hơi lạ đấy. Rồi, còn Elizabeth kia là Elizabeth tham chiến. Elizabeth chính trong đội hình chết lâu rồi. Elizabeth bây giờ đang là điểm yếu của ai đang dùng, chưa có ban môn, và nhiều người thậm chí còn chưa nâng hộp vũ khí cả. Mình cho rằng những bạn nào lấy và đang dùng nó sẽ không hiệu quả bằng việc là dùng các vị trí cũ, ví dụ như Maxima. Vì nó không biết dùng con gì mà họ phản ám được này. Rồi, các bạn để ý rằng bên phe ta nó cứ nhây kiểu gì đúng không? Không thể chết được. Trong khi đó thì bên đối phương thì có lẽ theo mình đoán nha, là không hồi máu được, nên thành ra là dễ bị đánh mất vị trí tử thôi. Đấy, chứ thật ra bên phe ta mình thấy tấn công cũng không mạnh lắm, nhưng phải nói là thủ nhây thật. Hotaru nhiều lần biến hình.
Ừ. Hotaru nhiều lần biến hình. Yasuo thổ thì ra là con tanker trâu nhất, còn thằng Saiki đứng lên quỳ xuống còn chán. Thằng đằng sau cũng 3 mạng. Người không thể lựa chọn cho giấc mơ em mình. Đây gọi là chảy gối thành huyền thoại. Bất chiến tự nhiên thành. Tấn công không nhiều, không thật sự là ấn tượng, thật sự không có ấn tượng, nhưng ra là có sát thương. Thằng Gonic này thì nó hữu dụng ngay cả ở cái thời điểm nó chưa S-Max, chúng ta đều biết rồi. Đấy, bù lại cái đối phương nó khó hồi máu, và nói thật bên đối phương cũng khá mỏng manh. Team của Lao Endgame thì không sử dụng Yasuo thổ, thay vào đó sử dụng Eli. Và các bạn biết Eli bây giờ chưa có uy hiếp, chưa có nhị môn, yếu, nhìn chung là yếu, chấp nhận. Lão ấy lên được tầm top 3 là mình thấy cũng là giỏi lắm rồi đấy. Đồ cũng phải là mắc ping rồi đấy. Rồi chúng ta đấm nhau với Entime nhá. Đây là người chơi có thể nói rằng có chỉ số lực chiến cao nhất server luôn. Ngày trước thì server 71 72 này có tay Dubai tên là cái gì nhá, LTPK. Giờ hắn không biết hắn trôi lạc ở đâu rồi. Đội hình của đối phương thì phải nói rằng công thủ vẹn toàn. Sự khác biệt duy nhất giữa hai bên có lẽ là ở vị trí Versac. À không, nhiều đấy. Bên họ có 2 con đả cơ. Các bạn nhìn thấy đấm trâu vãi nhờ, một hit bay luôn. Thằng Saiki rất là dễ chết nhá. Như kiểu hồn lực lam báo tố nó không được kích hoạt thì các bạn ạ. Rồi, Lão Enstam thì cũng chỉ để chít hỏa ở trạng thái tứ môn thôi, chứ chưa có lục môn. Có lẽ là Hà Uy sẽ sớm thay đổi vị trí chít hỏa bằng một con khác. 3 con đả hàng sau, đó là điều hơi dư thừa. Ở server Nhật thì chít hỏa đã làm mưa làm gió trong một khoảng thời gian dài, lên tới hơn 2 tháng. Ai mà có nó thì có top, còn không có nó thì không. Về server quốc tế có nó thì cũng chưa chắc có top, thậm chí còn dễ mất top hơn. Còn không có nó thì cũng vẫn có top như thường. Nhìn chung là không phải là nhân tố quyết định. Với Conit thì người chơi thường là có dễ dàng đạt được top hơn. Thay vào đó thì các vị trí vệ thiên về phòng thủ chứ không phải thiên về hiệu ứng. Đợt trước là hiệu ứng với combo Hotaru và Semiloi, đặc biệt là vị trí Versac. Rất ít người dùng con này các bạn ạ, và ai dùng thì cũng đều hiệu quả cả.
Đấy, nhưng mà mình xét lại là đến lúc ý thì lại không quay xe được. Ví dụ như mình biết được là nó mạnh rồi thì cũng không thể nào mà lấy, không gọi là còn một cái tư tưởng nào lấy nó để về dùng nữa, vì cái thời gian sử dụng của nó khả năng là cũng không còn nhiều mà tốn lực. Nói thật là cũng không đủ sự tự tin để chắc chắn được một điều rằng nó có thể dùng tốt hơn một con võ sĩ mới. Nó tốt hơn bọn võ sĩ cũ là hiển nhiên rồi, nhưng tốt hơn và tốt hơn những các bọn mới hiện tại thôi, còn đâu mới trong tương lai nữa thì chưa chắc. Rồi Psyche đối phương đao cũng thấm lắm. Đây là Conit, sát thương mạnh nhất bên đối phương. Còn bây giờ điều tiên quyết cho hai bên thắng thua ấy, theo mình nhận định là thằng Yashiro kết hợp với đồng đội nhé. Mình Yashiro thì cũng không thể nào mà sống sót được đâu, nhưng nó vẫn là một thằng gọi là mang yếu tố tiên quyết. Không có một con tank cứng như Yashiro thì team khó mà thắng được lắm, khó mà gọi là chống đỡ được lắm. Bên đối phương không có Yashiro, bù lại thì họ lấy công bù thủ với 3 con tấn công. Yashiro cũng không chịu được. Đặc biệt thằng Terry sói đói là thằng mà gọi là khắc tinh của các loại tanker. Bất kỳ con nào khi mà dính hiệu ứng sói của hiệu ám sói của Terry ấy, ám này không giải được thì sẽ bị chịu thêm một cái lượng sát thương thêm khi các võ sĩ khác đánh vào. Thành ra là các võ sĩ khác dường như mỗi lần tấn công sẽ đều được cường hóa lên. Ngoài ra cái trò nổ ám sói nhá, nhiều khi nó cũng sốc cho thằng Terry chết luôn. Quên mất thằng Yashiro chết luôn. Nhìn chung thì thằng Terry ngày xưa mình nhớ là khắc tinh của Maxima, một con tanker gần như không có điểm yếu các bạn ạ. Không bị chảy máu, không bị thiêu đốt, sát thương hiện vào lại giới hạn đúng không? Hồi máu như điên thì ai mà đấm được. Nhưng với Terry thì không. Nó có những cái lần sát thương thêm vào rồi dồn vào không thể nào chống đỡ được. Và bây giờ Yashiro cũng như thế. Tháng này thì đang có con Terry sói đói ở trong chế độ PK. Quên, nó đang ở trong chế độ, đang trong gói Battle Pass. Các bạn chơi ở server mới, nếu như mà đủ level nâng Battle Pass nhé, tức là làm nhiệm vụ khá tốt từ đầu ấy, đặc biệt các bạn server 100 thì hoàn toàn theo mình khuyên cả server 99 nữa, vì server 99 cũng mới, chưa thể 6 full 6 võ sĩ tư chất 15 đâu, thì các bạn có thể tính tới dùng thằng Terry. Hồn vũ khí của nó mình tin là cũng không khó kiếm. Đấy thì cứ lấy võ sĩ trước, có điều kiện thì lấy hồn vũ khí của nó bằng cách gói Battle Pass siêu cấp. Đấy, thêm 20 đô nữa có hồn vũ khí, có rune vân vân thì nó ngon hơn. Thì các bạn cũng sẽ có một con tanker không cần nâng lục môn nhưng dùng được rất lâu, bền. Và nó nói thật là nó khắc tinh của tất cả các loại tanker, kể cả loại tanker mới nhất. Trận đấu này bên ta thua. Dù đối phương không có một con tanker khủng như là Yashiro hay Eli, mà họ mở bên phe ta thua vì họ tấn công mạnh quá, bên phe ta không cản nổi. Phòng thủ của họ thì cũng nhiều con cũ kỹ, nhưng hàng tấn công của họ thì công nhận là kinh khủng thật. Và người tỏa sáng không phải là các võ sĩ mới, không phải là Conit hay Chít Hỏa, mà lại là thằng Terry sói đói. Các bạn có thể nhìn thấy game ở cái cụm C71 72 này từ ngày xưa đến bây giờ nó vẫn tràn đầy cái thú vị hấp dẫn. Vơ sặc bên phe ta đã là một cái điều gì đấy có thể nói rằng độc nhất vô nhị rồi đúng không? Trong top 10. Thì bên đối phương dùng 3 con đài, mình nghĩ rằng cũng không còn người chơi nào gọi là dám dùng nhiều đài như vậy. Đặc biệt ở vị trí Terry. Đây là cái vị trí mà quả phải nói là quá là cũ luôn. Đấy. Vị trí này vị trí cực kỳ cũ, ít người dùng. Thật ra các bạn ạ, nếu chỉ có mình thằng Terry thế thì nó cũng không mạnh đến cỡ thế đâu. Vì sát thương thằng Terry không đủ giết được ai luôn. Đấy, nhưng mà game nó là 6 con kết hợp với nhau đúng không? Nó kết hợp thêm với con khác vào ấy, thành ra là nó sát thương dồn vào, không có lại tanker nào chịu được. Hay thật. Ở server 48 với tay Khương Trọng cũng đang lợi dụng điều đấy, giữ top cực kỳ ghê dù hắn rất là lười online. Mình đen thật. Mình chơi toàn phải những con đả phế như là Tung Furu rồi cái gì rồi Kensu, wow, ông chơi toàn là những cái con gì ấy. Thì hy vọng quả Enzo này mình sẽ không bị sai nhá. Mau nhỉ, cay vai. Rồi tanker thì ông chơi Bulon.
đáng nhẽ phải chơi Yashiro các bạn ạ. Ít nhất thì thật ra là Terry được cái thằng nhưng mà máu lực các bạn. Ở server mình cũng có hai tay dùng Terry là tay S7 chùm và lão cà phê. Ui hổ câu như gì chắc là cũng ăn may, nó có gì đâu ăn may. Nói chung mà trình độ của lão S7 chùm và nhất là lão NS cà phê đấy chắc chắn là không bao giờ bằng mình được. Mấy lão ấy không hiểu tính được cái nước dùng con Terry đâu, nhưng mà chả qua ăn may thôi, ăn hên thôi. Nên thành ra là vẫn còn giữ nó ở trong đội hình chính được. Các bạn lưu ý rằng các võ sĩ cũ ấy, mà các bạn vẫn còn dùng hữu dụng được để khắc chế võ sĩ mới là các bạn đã hơn người ta rất nhiều. Nâng một con lên đến tầng lục môn các bạn tiêu tốn đâu đó cần phải 60 kim cương, đấy là đã trừ cái event kim cương và rất là tiết kiệm và hên rồi nhé, còn không phải 70 đến 80k kim cương. Đấy, các bạn dùng một con mà không phải thay thế là đã tiết kiệm được 60k kim cương rồi. Đấy, bên đối phương lại dùng mà không hiệu quả thì lại lỗ 60k kim cương, nghĩa là các bạn lãi được hơn 100k kim cương. Đấy, hỏi các bạn nạp bao nhiêu cho vừa. Đấy, nên là cái việc lựa chọn đúng võ sĩ để sử dụng, đặc biệt rơi vào cái trường hợp Bắc Pinh đó là võ sĩ cũ thắng võ sĩ mới thì nó phải gọi là best of best các bạn ạ. Còn đâu tất nhiên cái trường hợp này nó không diễn ra nhiều, mình thấy Terry và Versac là những cái trường hợp cá biệt và không nhiều. Còn đâu ấy đa phần thì nó sẽ là cái bài mà hai con võ sĩ cùng mới đấy, nhưng mà các bạn hãy lựa chọn một con tốt hơn để đánh. Đấy, thì các bạn sẽ có lợi thế. Mình lấy ví dụ nhá, hai con cùng là ra mắt ngang thời điểm nhau nhá, là thằng Conit và thằng Chít Hỏa. Thì đến thời điểm này chúng ta đều nhận thấy rằng với những người chơi sử dụng Conit thường là sẽ có lợi thế hơn so với những người chơi sử dụng Chít Hỏa. Nghĩa là các bạn dùng Conit nó sẽ ít phải thay đi hơn, chứ còn Chít Hỏa chắc là sẽ phải sớm thay đi, kiểu thế đúng không? Đấy. Thì thôi, nó thật cả nhiều khi đó là may mắn chứ còn đâu ai mà tính được hết. Rồi, bên ta mất tanh cơ xịn này, mất thằng Yashiro rồi thì làm sao đỡ được các bạn. Bên đối phương các bạn để ý nó họ toàn là những con phòng thủ thế hệ cũ, Maxima này, Saiki và Hotaru ấy. Bọn này phá được hơi bị khó đấy các bạn, cực kỳ khó luôn này. Nhưng mà thật ra nếu như quá 10 lượt thì bên phải đánh ra đục mãi họ cũng chết thôi. Có điều thì bên đối phương có hàng tấn công phải gọi là siêu khủng bố, họ sẽ không bao giờ để cho phe ta có cơ hội đánh đến lượt thứ 10 đâu, bùng hết bây giờ ấy mà. Mình không thể lựa chọn cho giấc mơ eo mà. Ý, thằng này đam thấm lắm, 3 lần chứ không phải 2 lần đâu ấy. Các bạn nhìn thấy phát sau gần như chắc chắn là chết rồi. Mình nhìn thấy bật miễn chí tử lần này là lần thứ 3 rồi, nhiều lắm rồi. Esmarco đi không thắng được, khó mà thắng được. Bây giờ phải còn kiếm con nào khắc chế thằng Terry, khó phết đấy. Mình chưa thấy con tanker nó khắc chế được. Eli khó phết, khó thật. Rồi đội thấy thằng Chít Hỏa khá là yếu nhỉ, Terry đấm ghê. Rồi Hotaru chết là phe ta thua chắc chắn. Thằng Saiki thì vẽ công thủ vẹn toàn với điều kiện có đồng đội. Đấy. Còn anh em thì còn ở lại, anh em mất chết rồi thì ta cũng ra đi. Về sau thằng Inis nó cũng thế các bạn ạ, mấy thằng hạt nhân đều thế. Anh em game rất hay đúng không, nhiều cơ chế khác nhau. Rồi bảo Hotaru đứt là đứt rồi đấy. Thằng Yashiro đứt là đứt rồi. Yashiro nó mới là thành cơ chính, cái bọn này thì ra gì. Ok, có điều về chắc chắn đây vẫn sẽ là một cực kỳ chất lượng cả thời điểm hiện tại lẫn trong tương lai xa luôn. Tương lai xa thì các bạn mình theo mình thì hướng tới có thể nhá là thay Smiloi, hiệu ứng sẽ bớt đi. Còn bây giờ chưa biết thay ai cả, đang ở trạng thái mắc ping. Đây là viện trợ Kurabang, chúng ta ngó xem mắc chưa, biết ngay là chưa mắc mà, nếu không thì lại có băng xịn rồi ông mới có lấy được một tầng chủ yếu để tham chiến. Thì các bạn nào mua thì hãy chờ những lần sau mà lấy, chưa vội đúng không, điều không vội.
À không các bạn ạ, đây là cooler băng tư chất 14 hay 15, ở tư chất 15 ấy chứ. Không không, thôi tùy các bạn nhá. Đây chắc là ông ấy lấy vui vui thôi. Chứ mình thấy cũng chưa ảnh hưởng gì nhiều lắm, 1 sao. Thôi còn lẽ bỏ đi, đừng lấy con này nhá. Tưởng cooler băng lục môn thì còn tham chiến, những cooler băng này thì thôi. Rồi bạn nào muốn hàng liên hệ mình theo số điện thoại hoặc link Facebook bên dưới phần mô tả video. Giá bao gồm toàn bộ mọi chi phí. Ông này ông ý chơi ra còn mê game lắm đấy. Nhờ mình đăng mấy lần rồi đấy, rồi nhờ cả anh em trong hội quán trông hộ ấy, nhưng mà vợ hắn la ghê quá. Hắn làm về đồ ăn mà đợt này hết dịch rồi nên là bán đồ ăn chạy quá. Thành ra không có thời gian để chăm. Vợ nó nhìn thấy chơi nó dọa. Nó dọa. Cắt mấy lần rồi nên thành ra hắn sợ, hắn nhờ mình bán hàng đi, nên là cũng rất là tiếc. Hắn dây rất nhiều lắm rồi đấy, dây rất từ cái đợt bắt đầu hết dịch ấy. Hy vọng là sẽ rơi vào tay một bạn tâm huyết. Mình để ý mấy tay chủ sau đời chủ nhất toàn tay chủ chất lượng, này cũng thật là may mắn. Hy vọng sự này vẫn còn tiếp diễn nhé. Bạn nào cũng liên hệ mình theo số điện thoại link Facebook bên dưới phần mô tả video. Giá bao gồm toàn bộ mọi chi phí chỉ là 5 triệu tròn thôi.